Okay, nhớ trong đâu chồng home brothers à, và thiết chế share the name số linh số tự nó cá nhớ trong nhớ đợi nhớ hủ nè. Okay guys, today is Sunday, so happy Sunday nè. So thật kỳ bé số linh số tự mua hậu nè. So cũng là thay đại video cho hậu của channel YouTube nó xứ. Ấy lúc thứ hai nhớ sai là họ sai nè. Lúc thứ hai chỉ nhớ là chịu chả nè. Ấy của cho thay cho hậu video này YouTube xứ ấy đó bé chồng home brother và bé nhớ cái xứ.เขากูไทยเนาะนั่นมันยังวิกูจะไกเนาะไอ้จอก่อนกูมั่วไทยก็กูต้องใช้ in the future นะไอ้เรื่องที่เนี้ยนั่นเนาะกูต้องกูใช้นะ okay กูจะ home brothers alrighty อย่าจีไทยจีละน้องจีจะก้าตาเลยนะมันได้จอกูจะก้าเจโอลิหายจงตูนะพวกตัวเลยนะแต่สิกูจีฟ้ากูจีจะก้าไทยเจกูด้วยจีจะก้าตาเลยนะ Okay, so nhớ trong đó này nè, bây giờ home brother. Alrighty, I'm gonna say goodbye to this. Okay, so this is my Diablo cross my WD backbreaker. On Tuesday, then he's going out. Okay, I'm going now. Diablo cho tôi chơi thân thò nè, để cho cụ đi qua hà, cụ cho tỏi nè, cho cụ cho tỏi chơi thân thò lại nè. Không có hình nào nè, lò trâu của tôi WD Cross Saba nè, New Zealand 2-time champion nè. Okay. Đi nè, yêu của Saba và bao cũng auto này ít tu ha ít tu gray chơi đó xì brown chơi. Okay, so tụi nó là it's going out on Tuesday. Đó tụi nó nè, same owner nè. Thank you so much nè của home brother. God bless. Có quý vị tụi brother của Jong, có cho lũ tụ, có hai lũ Jong. I appreciate you. Thank you so much. Đó có cho cái ba, đó có cho cái wa support cô. Nè. Ôi hà này cho lũ tụ chỉ cha cao được thế. Có những tụi này hai lũ Jong, thế hai lũ này hai lũ chỉ khát thế. Nè. So thank you so much. Lò đâu của tôi WD Cross Saba nào thế nè tụi nó chơi một trò cuối tụi mong brother là thế nè cuối giờ chỉ khai được một cái từ trái bên như họ chỉ sai cả cuộc khai những cái gìแต่สิ่งนี้ยังtụi mong brother trong chấp tới thế nè đây cú sao ô cá trâu thế okay with the brother. I think this is the 8th bird that got you on the kuna. Okay. I think. Kucing jaga jong tiya. Nah. Tapi si cece tu ini ya siatu untuk itu nala kucing jaga lah. Okay. So thank you so much for your support too. I appreciate it. Kau kuya itu ni jalu tu hang tiya. And God bless. Okay. You know what happened a couple hours ago. So你只都改变没的个啥的呢？你落车我厉害啊！但是你写的你落车dragon tail half brother 了呢 ？OK？ 你只有没有开始？你听改了就你落多呢 ？OK，and 都那呢？กูถ่ายจอของเราสิตัวน้องจิตตัวมุ่งนะจิตตัวมุ่งชื่อลงก็เห็นนะมัน20G cross Cobraกูมองนี่ว่าปลอกจีตัวน้อง brother แล้วกูตัวแต่สิโอลิหายตัวน้องยังจ้องไงกูที่จอนะ okay he's an 8-pound class
All right. Tiens, là, tant que tu vois, ton GWD, then, it's an 8-pound class too. Okay. But no, let's not you know. How to Saba is going to my brother down in Texas. Thank you, Mr. Kinney. Thank you so much, brother. God bless you and your family, okay? Okay. So, would you tell you not to be shy, sir?